Hôm nay chúng ta sẽ nói chuyện với Helen Nguyễn và Daniel Chung từ Tổng hội sinh viên học sinh tiểu bang New South Wales. Xin chào Helen Nguyễn. Dạ, em xin chào. And Daniel Chung. So I'm just gonna speaking between English and Vietnamese. So I know that some of you, Daniel don't speak Vietnamese very well. So it's a mix of both, okay? Yeah, okay. Em thì sẽ nói một chút tiếng Anh với tiếng Việt, tại vì Daniel thì không có rành tiếng Việt lắm, mà các em còn trẻ thì bây giờ để bắt đầu á, so I'm gonna start off by asking that you have a event coming up, is that correct? Yeah. Can you tell the audience a little bit more about your coming up event? Dạ. Thì cái gây quỹ này là vào buổi tối ngày thứ Bảy 6 giờ tại Crystal Palace, Kennyville. Cái gây quỹ này là để cho cái vụ cá chết bên miền Trung và Việt Nam. VSA năm nay thì là tổ chức này để gây quỹ để giúp đỡ mấy gia đình bị ảnh hưởng. So Daniel, can you tell us what's your role in VSA, Vietnamese Students Association, and what have you been doing leading up to this fundraising event? Okay, yeah, sure. So I'll tell you a little bit about myself. So my role in VSA at the moment is I'm a very, very humble event organizer, particularly for this charity dinner event at the University of New South Wales. And so I got involved in VSA during my years at university. I would attend a lot of the VSA's events, food events, and then, I really wanted to give more, and be more involved with the Vietnamese community, because I feel like with the young generation, we're all kind of born here, so there is a tiny bit of a distance gap between us and our roots back home in Vietnam. And so I wanted to learn more about Vietnamese culture and kind of about my identity, and that was VSA for me and VSA to me. And so then I'm getting more involved in VSA. That's when I started to challenge myself even more. And so now I'm an event organizer across New South Wales, across all the universities, a public relations officer across the universities. And that's why now we're trying to give back to the Vietnamese community. We want to show the older generation that, we have not lost our roots. We are still proud to be Vietnamese, even though we're born in Australia. And we want to, show our parents and show the community that we care about our Vietnamese people, which is why we're organizing this charity dinner for two reasons. The first reason is because we want to give back to the Vietnamese community, and we want to show the Vietnamese community of New South Wales and of Australia that we care. And that's why, by attending our charity dinner this 2016, which is on the 6th of August in Crystal Palace, your funds will be raising awareness and going towards supporting less fortunate communities in Vietnam who are affected by the recent fish crisis. And the second reason why we're organizing this charity dinner event is to get student involvement and for Vietnamese students to challenge, develop and grow, to learn new skills and abilities, including event management, to become, future leaders of the Vietnamese community. Yeah, that's really Okay. good. Yeah. Helen, can I just ask, what's your role currently in VSA? Yeah. Em đang làm gì? Em đang làm chức vụ gì ở bên Tổng hội sinh viên tiểu bang New South Wales? Dạ, thì con là mấy như project head, con biết nói tiếng Việt là project head. Project head có nghĩa là quản lý dự án. Dạ, dạ đúng. Rồi. Thì em có thể nói cho quý khán thính giả nghe về cái chương trình fundraising event nó được diễn ra như thế nào, để cho khán giả có thể có một cái khái niệm về cái buổi chương trình gây quỹ đó. Dạ, thì cái buổi tối đó thì có ca sĩ, có hát, rồi có múa, rồi có kịch, rồi cũng có 7 course meals, rồi có auction prizes là giống như để gây quỹ tiền cho donation and auction prizes. Yeah, đa số là sinh viên perform that night. Yeah. Okay, and em nói là there's going to be a play. Yes. Tell us about the play. What's the play about? Cái kịch đó thì về là mấy đứa mà trong cái dancing performance sẽ làm một cái kịch để show về cái Việt Nam situation crisis. So, ví dụ có cái idea mấy các con đã come up with is farmer với lại fisherman
bị affected by the mấy con cá nó chết cho nên thì cái that's what the play is about. So how it affects one person and a cycle. Okay. Yeah. You know, you guys are young, and obviously you're the Vietnamese background students. Yeah. But I'm just thinking, what are you trying to achieve? Are you trying to raise awareness of similar people at your age, or you're trying to raise fun? Both. What's your purpose? Thì thì vì mấy đứa sinh viên bên Úc á, thì không có biết về cái chuyện bên Việt Nam, cho nên mấy các con là phải cái nhiệm vụ phải bring up awareness for them to understand about their mother country, like the situation there, and also to raise funds at the same time. So both. Trong thời gian qua đó thì Helen với lại các bạn đó đã là coi như là phải làm những cái công tác gì, và vấn đề phân phối vé nó đã tới đâu, và nếu như mà có người muốn tham dự đó thì phải làm cách nào? Thì bán vé là có hai loại vé. 55 đồng là silver seat, tại cái đó là normal, nếu mình là ngồi vòng around. Còn có cái vé gold tickets là ngồi chính giữa, 65 đồng. Hai cái vé này thì purchase contact ở vsanewsouthwales.org. Cái website đó sẽ có 3 tên, có cái số phone trên đó, cho nên quý vị mà muốn thấy thì lên trên cái mạng vsanewsouthwales.org. We also got support from Human Rights Relief Foundation. So HRF đã đưa contacts để mấy các con để contact rồi sell tickets trong cái Vietnamese community. Cái lý do mà tôi đặt cái câu hỏi đó là giống như hồi nãy cái chuyện mà Amnesty International đó, thì bây giờ tôi biết là các bạn trẻ đó là làm gì cũng lên Facebook, lên internet, order online. Nhưng mà đối với rất là đồng hương sinh hoạt của mình ở trong cộng đồng, đặc biệt là các cô bác, các cô chú lớn tuổi hơn á, thì họ cái chuyện đó nó không phải là dễ cho họ, mặc dù họ có biết xài internet, có đọc email thì thành ra là tại vì tôi biết là trong thời gian sắp tới là vào ngày 30 tháng 7 nè, thì cộng đồng có một cái phiên họp ở tại trung tâm văn hóa và sinh hoạt cộng đồng ở Bonoric á. Thì thông thường trong cộng đồng mà gây quỹ đó thì có những cái phiên họp như vậy mà mình vô mình họp á, cái mình xin phép cộng đồng, ban chấp hành cộng đồng cho mình nói vào 3 phút là mình có một cái buổi gây quỹ như thế này, mình cầm theo một mớ vé rồi có thể nghe tại chỗ mình bán được một vài bàn á, thì cái đó nó dễ cho người ta mua vé hơn. Thì không biết các bạn có nghĩ tới làm những cái việc như vậy hay không? Thì tuần kế là tại vì tuần này là mấy các con busy, cho nên tuần kế là mấy các con sẽ đến Bankstown với lại Cabramatta để nói chuyện với mấy local shops and everything để for sponsorship and donation. Thì lúc đó mấy các con cũng mang theo một đám vé luôn, sẽ giống như là đi vòng vòng nói chuyện với mấy public people, public areas để bán vé luôn. Just to promote mouth to mouth as well. So I'll ask Daniel now because you can help me. I'll ask you, but when you respond, I'll probably say in Vietnamese so the audience can understand. Absolutely. How are you promoting it? Because you told me that you just said that you're raising awareness between the similar, age group, your age group. But how are you promoting it? And why is it being organized at Crystal Palace? Because the Crystal Palace is, I know it's a very well-known place for the existing community, but what about people, students or same age as you? Okay. You know what I mean? I'm just trying to understand, and people can, Okay. The reason we've chosen Crystal Palace is for some of the reasons you've already mentioned. It's very, very popular in the Vietnamese community because we want to attract the Vietnamese community to our event. We've chosen Crystal Palace because a lot of prestigious fundraising events are held at Crystal Palace. For example, Vietnam Vision last month raised $200,000. Last month at Crystal Palace, their funds going to provide medical health care in Vietnam. Also, the Vietnamese Women's Association also raising funds at Crystal Palace for Human Rights Relief Foundation, supporting the fish crisis. And then also VSA has, actually the Vietnamese Students Association, we've held a number of fundraiser dinners in the past, including last year, which was at Crystal Palace, and it turned out to be very successful. We sold up to 40 tables. This year we intend to sell a similar amount, if not more. The more the better, because
The more people that attend our fundraiser dinner, that means more funds will go towards supporting the fish crisis. So to answer more of your question of how we're promoting the event, so we have a number of target audiences, but the easiest way to explain it is really there's two target audiences, and one is students. We've got 2,000 members, like 2,000 students who are actually part of our organization. So our organization did start in about 2007 or earlier, and it started from one university. There was one passionate individual who started in his university, and then he had friends, colleagues who started doing the same thing across the other universities, and now the Vietnamese Students Association has become statewide across all 6 universities, including University of New South Wales, University of Sydney, University of Technology Sydney, Western Sydney University, as well as the Cumberland campus of Sydney University, as well as all 3 campuses of Western Sydney University. And so our target market includes students and the older Vietnamese community. So for students, we will be attracting their attendance through direct methods. So we have their contacts already, people who are already members with us, we'll be inviting them that way. We hope to sell up to about 200 tickets for students. So if we can get, so what we really ideally want to do is have half of our audience to be students and the other half to be the previous generation, members of the old Vietnamese community. I'm going to be inviting, my family, my parents, my grandparents. I'm going to sell 2 tables to my own families, and that's one way that we're doing it. We're promoting to our students as families. The other way is everything that we're doing now on radio. We're approaching local businesses. Walking around to the shops. We've gained interest from a number of local businesses. For example, Cafe Nhớ today, who wishes to make a generous donation. So I hope that answers your question. Cái hoạt động của sinh viên, tổng hội sinh viên New South Wales thì thấy nó rất có ý nghĩa, và cũng là một cái sự cố gắng của các em á, là các em muốn một nửa là các học sinh đang học trường đại học và cũng là thành viên của hội sinh viên của các trường, đồng thời là cũng muốn các ông bác, ông bà và các cô chú cũng tham dự cái mục đích này. Nhưng mà em thì muốn hỏi Helen bây giờ là cái số tiền á, em hy vọng là how much are you expecting to raise, and cái số tiền này nó sẽ chuyển đi đâu em, and where the money is gonna go? Thì năm nay mấy các em muốn gây quỹ khoảng 15.000 hơn, tại vì last year là 15.000 gây quỹ, còn năm nay mình aim to gây quỹ 15.000 đến 20.000. Rồi còn cái gây quỹ này, tiền này thì con lại Daniel đã plan là để for Human Rights Relief Foundation, để cái tiền nó để đi qua bên Việt Nam để giúp gia đình bị ảnh hưởng, và also cho tiền I think for lawyers. Hiện giờ những cái công tác mà tổ chức nhân quyền đang làm đó là yểm trợ ngư dân, just helping the people that are affected to claim compensation. Có nghĩa là yểm trợ những cái người ngư dân là để tiến hành kiện để xin bồi thường. Tại vì cái cuộc sống của họ đó là their whole livelihood is now destroyed. So basically, they've invested in buying boats and equipment and so on and so on. But now they can't go out there and make a living. So their whole livelihood is destroyed, and the regime or the authorities over there are saying they have to change their occupation. So I mean, they're thinking, well, how can they do that? So what we're trying to do is to help them lodging claims for compensation against the company that caused the pollution in the first place, and also the local authorities who didn't supervise or who didn't make sure that the company didn't cause the pollution. So the funds that are coming in will be very helpful for us to carry out those projects. Giống chú Thân nói là short term á, thì giống như là giúp gia đình bị ảnh hưởng, nhưng mà lâu dài á, là phải là để giúp cho cái này khỏi. Với vấn đề luật pháp lý, bảo vệ quyền lợi pháp lý của ngư dân Việt Nam. Thì bây giờ cũng sẵn đây cũng muốn hỏi Helen một cái câu hỏi mà chắc là mình phải đi tới cái câu hỏi cuối đó, là những cái sinh hoạt của sinh viên bây giờ thì nó rất là tốt, nhưng mà tôi thấy
cứ mỗi một năm như vậy đó, tôi phỏng vấn đại diện của sinh viên đó, thì càng ngày càng cái khả năng tiếng Việt nó càng ngày yếu đi. Thì không biết là làm sao để mà trong tương lai cái khoảng cách giữa sinh viên với lại với phụ huynh đó, nó càng ngày nó ngắn lại. Thì theo Helen nghĩ là có cái cách nào để mà ít nhất là về cái vấn đề ngôn ngữ và đối thoại communication, làm sao mình có thể mang cái thế hệ trẻ với cái thế hệ lớn tuổi hơn đó, lại gần lại với nhau. Dạ, thì con thấy giống như là tham gia mấy cái này là ví dụ là tham gia trong hội đoàn ở trong uni, thì bây giờ bây giờ university cũng có organizations, Vietnamese organization giống như là để giúp đỡ sinh viên để làm mấy cái việc này, là giống như là tham gia trong nhảy múa rồi lên radio cũng nói để practice Vietnamese, rồi biết Vietnamese culture, more Vietnamese culture. Rồi con thấy giống như là also lúc đó con ở nhỏ con cũng làm, cũng đi học Việt ngữ đi học every Saturday, every thứ bảy là con đi học Việt ngữ, nhưng mà sau đó con cũng bỏ trên cái tiếng Việt con cũng xuống luôn. Cho nên con thấy cái đó là giống như là cũng nên làm, là giống như đi học Việt ngữ trong thứ bảy rồi tham gia trong mấy cái hội đồng này. Thì quickly thôi anh, tại vì sẵn hồi nãy anh có mention cái cuộc họp cộng đồng sắp tuần tới, và I recommend that you guys should attend. Vì lý do là there is a reason why you should attend, because we are opening subcommittees. Well, I'm from the executive. Sorry, I'm one of the committee members for the Vietnamese community in Australia, New South Wales chapter. Mình nên tham gia because the community has been complaining that none of the young are present at the event. Các em nên tham gia, and then we're gonna have a subcommittee for cultural education. So you can join in, and we open up a new ideas. That's why we're welcoming young members like you. And I really, encourage you and your members from your organization, the VSA, to come to the meeting next Saturday. It is important that you go. Ok, thì bây giờ trong nhường cho Daniel một cái about 1 minute to 1 minute for you to explain to our listeners why they should be actively attending the event that you are organizing in English, and then Helen also has 1 minute, but she will do it in Vietnam. 1 minute and then Andy will close the program. Now, you first, Daniel. Okay, all the reasons why you should attend the Vietnamese Students Association of New South Wales's fundraiser and charity dinner event on the 6th of August, Saturday, which begins at 6 p.m. First of all, your attendance and your support means so much to the Vietnamese Students Association, and it's going to mean so much to the less fortunate communities in Australia. Like even like one table, which is up to like $600. No, yes, $600 can buy you like a ton of rice. Now, a ton of rice can feed 10 families for a month, and a bowl of rice can save somebody's life. The Vietnamese Students Association is raising funds to provide that kind of emergency humanitarian assistance to poor women and children and men in Vietnam who are less fortunate than we are because they're affected by this recent fish crisis. On average weekend, students will go out, have a good night out, have a few beers, whatever, and $600 will just come straight out of their pockets. It's so easy to let $600 go, but that's why we're so proud of the Vietnamese students who are actually going to attend this event, because their support is going towards a charitable cause for the Vietnamese people. Now, we are inviting the older generation to also be involved. Come to our event. Let the Vietnamese youth showcase our talent to you. Let us make you proud. Be proud of us and show us your support by attending this Vietnamese Students Association's fundraiser dinner.
you will receive, you know, a fantastic evening. You know, you're gonna get a 7-course meal. There's gonna be seafood. You know, there's gonna be steamed fish. There's gonna be soft shell crab. You You're know, using more than your 1 minute, okay? So much You have to do something for Helen. And do it in Yeah. Vietnamese. Okay, Helen. Con không biết nói hay Việt Nam cho đến tiếng Việt, nhưng mà các con cũng muốn quý vị đã đến để support VSA để làm continue cái charity work in the future. Rồi yeah, like just to help us. That's a bit like encourage us. Để là encourage us to continue. Khuyến khích. That's right. Khuyến khích mấy các con để làm thêm mấy cái việc charity này cho lâu dài. Yeah. Yeah. Thank you, Helen. Thank you, Daniel, for coming in. And I would say to the audience là quý khán thính giả nên ủng hộ cái hành động của các em sinh viên, vì như vậy thì các em sinh viên mới tiếp tục và có thể duy trì những cái hoạt động như thế này. if I could say one more thing. Yes, okay. The easiest way to get in touch with us is really just go on our website, vsa.nsw.org, or just Google Vietnamese Students Association of New South Wales. You can find all the details of our event online. It'll be so easy for you. There are so many different ways that you can support our event just by attending, or you know, there are generous donations you can make. You can donate auction items, raffle prizes. There are so many endless ways that you can support this event. You are on fire. Yet you were a little bit scared. Well, Thank you Daniel, thank you Helen. Bây giờ xin nhường cho Andy để kết thúc cái chương trình sinh hoạt cộng đồng ngày hôm nay. Xin cảm ơn Daniel, xin cảm ơn Helen đã tới tham dự và để quảng cáo về cái chương trình của họ. Và để kết thúc chương trình, Andy xin chào Helen, Daniel, anh Thân, anh Hoàng Nam, và xin hẹn gặp quý khán giả vào tuần tới.